Hello các bạn, hôm nay phụ kiện info.com xin hướng dẫn làm một cái video clip hướng dẫn các bạn vệ sinh bàn phím cơ. Thì trên bàn đây của mình đây là bàn phím Keychron K8 Pro phiên bản nào retro. Bên mình vệ sinh để sẵn là một cái clip hướng dẫn các bạn vệ sinh bàn phím cơ. Mình cùng bắt đầu nha. Thì để vệ sinh thì chúng ta cần một cái bộ gỡ keycap và phím đã được tặng kèm, hoặc là các bạn có thể dùng một cái bộ riêng mà các bạn đã trang bị. Thì đây là cái bộ gỡ keycap và đây là một cái cọ. Song song đó thì chúng ta sẽ cần một loại dịch cồn và một chiếc khăn để dành lau. Thì mình bắt đầu ha. Trước tiên là mình sẽ gỡ những cái phím này ra. Đây các bạn thấy đó, thì mình sẽ thao tác rất là dễ dàng thôi. Thì mình xin phép dừng video phòng một ở đây để có thể gỡ hết những cái này nha. Chào các bạn. Chào các bạn, thì mình quay lại đây với phần 2 đây. Thì sau khi mà gỡ ra các bạn thấy là cái gấp được bỏ vô một cái hộp như này để tránh trường hợp lạc mất phím. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu vệ sinh. Các bạn có thấy là qua thời gian sử dụng thì bàn phím của chúng ta nó sẽ có những cái bụi bẩn, những cái vơ vật rơi rỡ vào trong đây, nó sẽ gây dơ cho bàn phím. Thì bây giờ mình sẽ dùng cọ để mình quét lên những cái rãnh. Đây các bạn có thể thấy. Thì theo như yêu cầu của vị khách chúng ta thì mình chỉ cần vệ sinh thôi. Thì bàn phím vẫn còn đang rất là sử dụng rất là tốt, các phím nó không bị hư. Thì đặc biệt ở một điểm đó là cái bàn phím Keychron K8 Pro này thì các cái phím đó là sử dụng các dạng hot swap, chúng ta có thể thay nóng. Đó là chúng ta có thể mình sẽ ví dụ cho các bạn xem là chúng ta có thể thấy các bạn thấy thì mình sẽ đặt cái switch này về và mình sẽ thay thế, rất là tiện dụng. Xin chào các bạn, thì mình quay lên đây. Sau bài 49 giây lau dọn các cái bụi bẩn thì mình nghĩ là nó cũng khá là sạch rồi. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu công đoạn tiếp theo, đó là sử dụng cồn và khăn để có thể lau chùi những cái vết bẩn khi mà mình làm rơi vãi xuống. Đây thì các bạn thấy mình sử dụng khăn ướt, mình tẩm cái cồn lên, sau đó mình sẽ lau. Bạn lưu ý ha, thì lau đều ở các cái rãnh chiếu này. Các bạn thấy khá là giờ, mặc dù là bình thường mình thấy nó khá là sạch. Đây. Thì thông thường thì không có một cái thời gian nào cụ thể để mà quy ước cái việc mà vệ sinh này. Thì tùy vào các bạn, có thể 1 tháng, 2 tháng, hoặc là quy định 3 tháng, hoặc là các bạn có thể đến những cái nơi uy tín để có thể kiểm tra cũng như là vệ sinh và bảo dưỡng định kỳ để có được một cái chiếc bàn phím sạch và chức năng không bị lỗi. Đây các bạn có thể thấy mình lau qua một lượt thì cũng khá là sạch rồi. Mình tiếp tục. Chiếc bàn phím này các bạn thấy còn tem bảo hành khá là mới. Thứ hai khi mà các bạn lau như thế thì nó sẽ có những cái vết dơ nó dính vào những cái rãnh nó nhỏ. Thì làm như thế nào? Thì mình sẽ tiếp tục dùng cái bông tanh như thế này, mình tẩm ít cồn cho nó, sau đó mình sẽ lau. Đó, các bạn thấy những cái rãnh nhỏ này sẽ được vệ sinh sạch hơn. Thì chúng ta sẽ tiếp tục dùng một cái khăn sạch khác để lau sơ qua một lần trước khi mà lắp cái keycap lại. Thì chúng ta sẽ có một công đoạn, đó là lau cái keycap. Thì trong cái thời gian mà mình sử dụng nó thì nó sẽ dính những cái vết dầu mỡ hay là những cái vết mực cái gì đó trong quá trình mình sử dụng. Thì các cái keycap cũng cần được vệ sinh, thì cũng tương tự như vậy. Thì chúng ta sẽ cho nó ít cồn lên chiếc khăn đã có tập cồn sẵn, thì mình sẽ lau nó, sử dụng cồn để lau nhẹ trên bề mặt để cho các cái vết ẩn nó sẽ được làm sạch hơn. Các bạn thấy rất là đẹp. Chào các bạn. Chào các bạn. Thì sau 981 giây mình lắp đặt lại các cái keycap thì hiện tại thì chúng ta đã có lại một cái bàn phím nguyên vẹn. Thì trong cái clip này thì mình vừa chỉ các bạn cách vệ sinh nhanh bàn phím cơ của mình, và mong là các bạn, nếu mà các bạn thấy bổ ích thì các bạn hãy like và subscribe kênh để có mình có thêm động lực để làm ra những cái video bổ ích hơn. Chào tạm biệt các bạn.